Xin chào anh em ha. Một cặp đi anh em. SH nhập ý số máy 103, máy zin nha anh em. Máy zin. Xe này về Đồng Tháp. SH nhập 3 cục số máy 509 rớt dọn full new anh em. Xe này về Kiên Giang nha. Đó, hai xe rất là đẹp nha. Xe này cũng bảo hành 2 năm giao tận nhà hết anh em ha. Bao ra tên hết luôn. Đó, anh em coi chất xe thấy không? Xe là zin, còn xe mà rớt là rớt nha anh em. Bán sao là nói vậy nha. Đó. Ngoài ra nhà mình còn rất nhiều. Sáng nay trước 100 máy 150 dọn full new mà lên 2 đĩa zin đó anh em. Về Tân Phú luôn rồi. Tí mình đăng cái clip đó sau nha. Anh em có nhu cầu nhất cái máy alo cho Vũ Tuấn nha. Nhà mình là chuyên mua bán tất cả dòng SH nhập ý và sửa chữa, nhận sửa chữa nữa nha. Rồi thì để mình xuống mình giao xe, mình quay lại cái clip gửi về rồi cho anh em coi tham khảo coi khách nhận xe làm sao nha. Khách không khách nào lên xem xe, một em Đồng Tháp, một em Kiên Giang nha anh em nha. Rồi xin chào anh em. Dạ. Còn chiếc xe rớt nữa.